Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng nói lý do ly hôn là vì công việc nên phải xa nhau, nhưng trong phim, họ yêu nhau say đắm, vậy tại sao ngoài đời lại không thể bên nhau được 3 năm? Cuộc hôn nhân của họ như một vụ phóng tên lửa và cuộc ly hôn của họ diễn ra nhanh hơn cả một cú bấm máy tính. Hôm trước họ phủ nhận tin đồn, hôm sau họ lại sống cuộc sống của riêng mình. Đây không chỉ là cuộc sống chung, nó giống như một dự án hợp tác đã kết thúc. Ngày 23 tháng 4 năm 2021 là một ngày thứ Sáu bình thường. Lúc 10 giờ sáng, hầu hết mọi người có lẽ vừa kết thúc một cuộc họp buổi sáng hoặc đang suy nghĩ xem nên ăn gì cho bữa trưa. Vào lúc này, studio của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong như đã bàn bạc từ trước đồng loạt thả bom trên Weibo, một tuyên bố được viết theo cách lịch sự và chuẩn mực. Hai người gặp nhau và trở thành bạn bè nhờ công việc, nhưng vì thường xuyên phải xa nhau nên họ quyết định quay lại làm bạn với nhau. Hãy xem những gì anh ấy nói, nó hoàn hảo đến mức không tì vết, giống hệt như khuôn mẫu chuẩn mực của một công ty quan hệ công chúng. Có điều gì đó về một cuộc chia tay trong hòa bình, thủ tục giấy tờ đã hoàn tất và việc chăm sóc con chung trong tương lai. Ý ẩn ý dưới gác dòng chữ là chúng tôi ổn, xin hãy ngừng đoán mò. Nhưng vấn đề là việc này xảy ra quá đột ngột. Chỉ vài tháng trước, giới truyền thông đã chụp được ảnh hai người cùng nhau ăn tối, thậm chí Phùng Thiệu Phong còn đến thăm Triệu Lệ Dĩnh tại phim trường. Điều thú vị hơn nữa là ngay trước khi ly hôn, có người tung tin đồn họ sắp ly hôn. Phùng Thiệu Phong thậm chí còn gửi thư của luật sư để kiện cư dân mạng đã tung tin đồn này, và cuối cùng anh đã thắng kiện. Làn sóng hoạt động này thực sự không thể hiểu nổi. Họ đã cố gắng hết sức để duy trì cuộc hôn nhân của mình trong một khoảnh khắc, rồi họ chính thức tuyên bố ly hôn. Thái độ của họ thay đổi còn nhanh hơn cả việc lật trang sách. Cư dân mạng đều sửng sốt, Weibo bùng nổ. Có chuyện gì vậy? Không thể nào, CP của tôi là be sao? Phản ứng đầu tiên của mọi người không phải là buồn mà là sốc và bối rối. Suy cho cùng, cách đây không lâu, họ chính là cặp đôi tiên trong lòng vô số người. Minh Lan và người chú thứ hai bước ra từ Minh Lan chuyện đã nối tiếp câu chuyện tình yêu trong vở kịch thành hiện thực. Kịch bản này thật hoàn hảo, cả một đời yêu thương được khắc họa trên màn ảnh, nhưng thực tế chỉ đủ để đóng một đoạn mở đầu. Tuổi thọ tình yêu của các diễn viên ngắn ngủi hơn cả sữa. Kết quả là cuộc hôn nhân này chỉ kéo dài 2 năm rưỡi, tính từ thời điểm chính thức công bố kết hôn vào tháng 10 năm 2018 đến thời điểm chính thức tuyên bố ly hôn vào tháng 4 năm 2021. Nó không dài hơn nhiều so với chu kỳ sản xuất một bộ phim truyền hình dài tập. Cuộc hôn nhân này diễn ra nhanh như một cơn gió, cuộc ly hôn này diễn ra nhanh như một tia chớp. Toàn bộ quá trình diễn ra suôn sẻ, hiệu quả và thậm chí có chút tàn nhẫn. Giống như hai đối tác, sau khi dự án hoàn thành và các khoản thanh toán được quyết toán, họ tổ chức một cuộc họp báo để thông báo với mọi người, công ty của chúng tôi đã giải thể và từ giờ trở đi mỗi người sẽ đi theo con đường riêng của mình. Đây không phải là sự đổ vỡ của mối quan hệ, mà rõ ràng là sự hết hạn của hợp đồng. Nói về điều đó, sự khởi đầu mối quan hệ của họ giống như việc nhấn nút tua nhanh vậy. Trước Knowing Your Destiny, họ đã hợp tác nhiều lần nhưng không thành công. Phải đến bộ phim Biết Rõ Số Phận, hai người mới vào vai vợ chồng trong vở kịch. Tình yêu của họ chân thành và trìu mến đến mức ánh mắt họ vô cùng cảm động. Khán giả nào theo dõi bộ phim thời bấy giờ mà không rơi nước mắt vì tình yêu giữa Minh Lan và chú hai. Kết quả là, sau khi quá trình quay phim hoàn tất, tin đồn về hai người họ bắt đầu lan truyền khắp nơi. Một lúc họ nói họ chụp ảnh đi mua sắm cùng nhau, lúc sau họ lại nói họ mặc trang phục giống nhau, nhưng cả hai đều không chịu thừa nhận, và người hâm mộ bắt đầu tranh cãi nảy lửa. Có người nghĩ, chắc là giả rồi, đừng trói buộc chị em chúng tôi nữa, trong khi người khác lại nghĩ, nếu là thật thì tốt quá, họ quả là một cặp trời sinh. Cuộc giằng co này kéo dài rất lâu, đúng lúc mọi người sắp mất kiên nhẫn thì vào ngày 16 tháng 10 năm 2018, đúng ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, cô đã trực tiếp khoe giấy chứng nhận kết hôn. Không hề có thông báo nào cả, không có lời tuyên bố tình yêu dài dòng, chỉ có 2 từ thông báo chính thức kèm theo một bức ảnh cưới. Nó đơn giản và thô sơ, và nó đã trực tiếp làm tê liệt Weibo. Có lẽ anh lập trình viên đang chửi thề trong lòng khi phải làm thêm giờ để sửa máy chủ ngày hôm đó. Động tác này đúng là Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy là kiểu người không thích giải thích hay trình bày mà chỉ để kết quả tự nói lên tất cả. Trước khi mọi người kịp vượt qua cú sốc hôn nhân, 5 tháng sau, vào ngày 8 tháng 3 năm 2019, Phùng Thiệu Phong lại đăng lên Weibo, mẹ con bình an, gia đình có thêm một người đàn ông nhỏ bé. Ôi, kết hôn và sinh con cùng một lúc, tốc độ thật đáng kinh ngạc. Vào thời điểm đó, nhiều người đoán rằng đây hẳn là một đám cưới vì mang thai, nhưng dù thế nào đi nữa, nhìn thấy gia đình 3 người hạnh phúc, mọi người vẫn gửi lời chúc phúc. Suy cho cùng, một người là cuồng công việc trong ngành giải trí. Cô ấy xuất thân từ nông thôn,
dựa vào tinh thần kiên cường của mình để từng bước leo lên vị trí hàng đầu. Người còn lại là một thiếu gia Bắc Kinh, xuất thân từ một gia đình giàu có. Anh đã hoạt động trong ngành nhiều năm, tuy chưa đạt đến đỉnh cao sự nghiệp, nhưng cũng là một diễn viên rất được lòng công chúng. Sự kết hợp như vậy trông giống như một cốt truyện trong tiểu thuyết, đầy kịch tính. Mọi người đều sẵn sàng tin rằng đây là câu chuyện cổ tích hiện đại về vị tổng thống độc đoán. Phải lòng tôi, thỉnh thoảng họ tương tác trên Weibo khi Phùng Thiệu Phong nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh trong chương trình. Vẻ mặt thận trọng và có phần ngọt ngào của anh khiến mọi người cảm thấy họ thực sự rất vui. Phùng Thiệu Phong cũng cho biết điều anh thu hút nhất ở Triệu Lệ Dĩnh chính là lối suy nghĩ rõ ràng và phong cách phóng khoáng, tự do của cô. Thỉnh thoảng gặp chuyện không vui, anh sẽ về nhà khóc. Triệu Lệ Dĩnh sẽ lặng lẽ đứng bên cạnh nhìn anh, đợi anh khóc xong, cô sẽ nói đi thăm bọn trẻ, nhìn kia, thật bình tĩnh và lý trí. Khi đó, ai cũng nghĩ đây là cách vợ chồng hòa hợp độc đáo. Giờ nghĩ lại, đằng sau vẻ bình thản ấy, có lẽ đã ẩn chứa một khoảng cách đã lâu. Một người muốn giá trị tình cảm trong mối quan hệ, trong khi người kia muốn giải quyết vấn đề trong cuộc sống. Về cơ bản, hai người này không cùng chung quan điểm. Một bên cần có bến cảng, bên kia thì chính là một chiếc chiến hạm. Làm sao bến cảng có thể theo chân một tàu chiến trong một chuyến hành trình dài? Cuộc hôn nhân của họ đầy dẫy trở ngại ngay từ đầu. Vấn đề lớn nhất là hoàn cảnh phát triển và tính cách của hai người quá khác nhau. Triệu Lệ Dĩnh là ai? Cô xuất thân từ một gia đình nông thôn bình thường ở Lăng Phường, Hà Bắc. Cô không có xuất thân, không có tài sản và tốt nghiệp một trường trung học kỹ thuật. Khi mới bước chân vào ngành giải trí, vì khuôn mặt tròn trịa nên đạo diễn đã nói cô không thể đóng vai chính mà chỉ có thể đóng vai người hầu, con gái, chị em. Cô không tin vào cái ác, cô đã làm diễn viên phụ được 7-8 năm và đã trải qua đủ mọi khó khăn. Vào giữa mùa đông, ông bị ngã ngựa và bị thương ở lưng vĩnh viễn. Trong 365 ngày một năm, cô dành hơn 300 ngày cho đoàn làm phim để quay phim hoặc trên đường đi quay phim. Cô đã làm việc chăm chỉ cho sự nghiệp của mình và sau này trở thành nữ hoàng rating. Trong thế giới của cô, cảm giác an toàn được chính cô mang lại, được xây dựng bằng từng công việc, từng giải thưởng và từng khoản lương. Phương châm sống của cô có lẽ là nếu bạn dựa vào núi, chúng sẽ sụp đổ. Nếu bạn dựa vào người khác, họ sẽ bỏ chạy. Chỉ có bản thân bạn là đáng tin cậy nhất. Vì vậy, khi nhìn vào cô ấy, bạn sẽ thấy cô ấy luôn có vẻ rất căng thẳng, với ánh mắt dữ tợn, thể hiện sự không muốn chấp nhận số phận. Chúng ta hãy cùng nhìn lại Phùng Thiệu Phong. Anh ấy đến từ Thượng Hải và xuất thân từ một gia đình rất giàu có. Người ta nói rằng cha anh ấy là một đại gia trong ngành dệt may. Từ nhỏ anh đã là học sinh giỏi, lại yêu thích văn học nghệ thuật, lại còn đỗ vào Học viện Hí kịch Thượng Hải một cách thuận lợi. Sau khi ra mắt, anh đã có nguồn lực tốt và đảm nhận nhiều vai chính. Anh ấy có bản tính thư giãn bẩm sinh và phong thái quý tộc. Nhìn vào lịch sử tình trường của anh ấy là có thể biết. Từ Nghê Ni đến Lâm Vân, rồi đến Triệu Lệ Dĩnh, ai cũng là minh tinh nổi tiếng trong giới giải trí lúc bấy giờ. Anh ấy dường như không bao giờ thiếu tình yêu thương hay sự quan tâm. Anh ấy là người ưa trải nghiệm, thích phiêu lưu trong thế giới cảm xúc và tận hưởng quá trình đó. Một người coi sự nghiệp là cuộc sống, người kia coi cuộc sống là kinh nghiệm. Một người là chiến binh đã nỗ lực vươn lên từ dưới đáy xã hội, còn người kia là hoàng tử sinh ra đã ngậm thìa bạc. Một người phụ nữ chăm chỉ đến từ vùng quê và một chàng trai trẻ xuất thân từ gia đình giàu có. Cuộc hôn nhân này giống như một cuộc trò chuyện giữa hai ngôn ngữ ngay từ đầu. Sự khác biệt lớn này có thể là một sức hút chết người trong giai đoạn đầu của một mối quan hệ. Bạn có thể cảm thấy người kia có điều gì đó mà bạn không có, điều này rất mới mẻ. Nhưng khi nói đến những vấn đề thường nhật của hôn nhân, mâu thuẫn trở nên phổ biến. Hãy nghĩ về bức tranh đó. Phùng Thiệu Phong có thể cho rằng, về công việc, chỉ cần làm tốt là được, chất lượng cuộc sống là quan trọng nhất. Hôm nay thời tiết đẹp, chúng ta ra ngoài đi dạo nhé. Triệu Lệ Dĩnh có thể nghĩ rằng, không, tôi vẫn chưa hoàn tất việc xác nhận cho quý tới và tôi vẫn phải làm việc với kịch bản cho bộ phim mới, nên tôi không có thời gian để đi dạo. Một người theo đuổi niềm vui nhỏ, người kia theo đuổi mục tiêu lớn. Vấn đề ở đây không phải là ai đúng hay sai, mà là về thế giới quan của hai người hoàn toàn khác nhau. Bạn có thể thỏa hiệp vì tình yêu trong ngắn hạn, nhưng về lâu dài, ai có thể thực sự thay đổi được bản chất của mình. Sau khi sinh con, Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng quay trở lại công việc và có vóc dáng đẹp hơn trước, trong khi tham vọng sự nghiệp vẫn không thay đổi. Điều cô ấy muốn là tiếp tục tiến về phía trước, trở thành một diễn viên giỏi hơn hoặc thậm chí là kiếm được vốn. Về phần Phùng Thiệu Phong, có vẻ như anh không theo kịp tốc độ của cô. Một bên di chuyển về phía trước một cách nhanh chóng, trong khi bên kia đứng yên hoặc thậm chí lùi lại một chút. Sự cân bằng của cuộc hôn nhân này từ lâu đã mất cân bằng. Ngoài những khác biệt về tính cách và hoàn cảnh, còn có một vấn đề rất thực tế, đó là tình trạng phụ nữ mạnh mẽ, đàn ông yếu đuối. Tất nhiên, yếu ở đây không có nghĩa là Phùng Thiệu Phong không xuất sắc, nhưng so với Triệu Lệ Dĩnh,
sự nghiệp lẫy lừng của anh quả thực bị lu mờ. Đặc biệt là trong những năm tháng kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã khẳng định vị thế là nữ diễn viên hàng đầu sinh sau năm 1985 nhờ hàng loạt bộ phim truyền hình ăn khách như Hoa Du Ký, Sở Kiều Truyện và Minh Lan Truyện. Giá trị thương mại và sức hút của cô ấy đều ở mức cao nhất. Về phần Phùng Thiệu Phong, mặc dù anh đã đóng phim, nhưng ngoài Minh Lan Truyện, dường như trong những năm đó anh không có tác phẩm nào đặc biệt nổi tiếng. Khi mọi người nhắc đến anh, họ thường gọi anh là chồng của Triệu Lệ Dĩnh hơn là nam diễn viên Phùng Thiệu Phong. Đây hẳn là một cảm giác rất khó chịu đối với một nam diễn viên, đặc biệt là đối với một người đàn ông như anh ta, người có phần gia trưởng và luôn thành công. Tôi vừa kiểm tra, sau khi kết hôn, số lượng và chất lượng hợp đồng quảng cáo của Triệu Lệ Dĩnh tăng lên rõ rệt. Cô ấy thậm chí còn giành được hợp đồng quảng cáo với các thương hiệu xa xỉ hàng đầu như Dior. Tuy nhiên, giá trị thương mại của Phùng Thiệu Phong dường như không được cải thiện đáng kể sau cuộc hôn nhân này. Khoảng cách nghề nghiệp này sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến tiếng nói và tâm lý của hai người trong gia đình. Triệu Lệ Dĩnh ngày càng mạnh mẽ và độc lập hơn, có lẽ cô không còn cần một bến đỗ để dựa dẫm nữa. Đối với Phùng Thiệu Phong, anh có thể muốn một cô tiểu thư dịu dàng, chu đáo, có thể ngưỡng mộ anh, nhưng Triệu Lệ Dĩnh rõ ràng không phải là người như vậy. Cô ấy là nữ anh hùng, không phải là một người vợ nhỏ bé. Hơn nữa, hôn nhân trong ngành giải trí không bao giờ chỉ là chuyện giữa hai người. Đằng sau đó là hai đội bóng, hai đế chế kinh doanh và vô số người hâm mộ. Người hâm mộ của họ không hề hòa thuận ngay từ đầu. Nhiều người hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào sự nghiệp và cảm thấy Phùng Thiệu Phong không xứng đáng với thần tượng của họ. Thậm chí có người còn cho rằng anh đang cản trở sự phát triển của Triệu Lệ Dĩnh. Người hâm mộ Phùng Thiệu Phong cũng cho rằng Triệu Lệ Dĩnh quá mạnh mẽ và không xứng đáng với thần tượng dịu dàng của họ. Kiểu đối đầu giữa người hâm mộ này cũng sẽ vô hình làm tăng áp lực lên cả hai bên. Mỗi lần chúng xuất hiện trong cùng một khung hình, mọi tương tác sẽ được diễn giải dưới kính lúp. Hôm nay Phùng Thiệu Phong không xách túi cho Triệu Lệ Dĩnh, chẳng lẽ anh không còn yêu cô nữa sao? Ngày mai Triệu Lệ Dĩnh không chúc mừng sinh nhật Phùng Thiệu Phong trên Weibo, mối quan hệ của họ có vấn đề gì không? Cuộc sống như thế này thật quá mệt mỏi, vì vậy sự chia ly của họ có thể không phải do một sự kiện cụ thể nào đó gây ra, mà là do vô số vấn đề nhỏ tích tụ theo thời gian và cuối cùng đã phá vỡ mối quan hệ. Đúng như câu nói, chúng ta ít ở bên nhau hơn và thường xuyên xa nhau hơn. 4 từ này nghe có vẻ như một lời bào chữa, nhưng chúng cũng có thể là lý do thực tế nhất. Sự tách biệt về mặt thể xác dẫn đến sự xa cách dần dần của tâm hồn. Mọi người đều đang chạy theo con đường riêng của mình, và khi bạn nhìn lại, người đó không còn ở cùng một múi giờ nữa. Khi một người di chuyển quá nhanh, lựa chọn tốt nhất cho người kia có thể không phải là đuổi theo anh ta, cô ta một cách tuyệt vọng, mà là buông tay một cách nhẹ nhàng. Đây là một loại cảm giác bất lực, nhưng cũng là một loại cảm giác sáng suốt. Điều thú vị nhất là cách họ ly hôn, họ rất đáng kính đến nỗi trông họ không giống hai người đã kết hôn và có con. Hãy nhìn vào những vụ ly hôn của những người nổi tiếng khác trong ngành giải trí. Ai trong số họ không rơi vào cảnh tan vỡ, hoặc họ sẽ tiết lộ lịch sử đen tối của nhau, hoặc họ sẽ kiện đòi tài sản và tranh chấp tiền bạc, hoặc người hâm mộ sẽ bắt đầu chửi bới lẫn nhau, khiến Internet trở nên hỗn loạn. Nhưng còn họ thì sao? Một tuyên bố chung, được diễn đạt cẩn thận, với sự chúc phúc lẫn nhau. Những ngày còn dài, quá khứ thì tốt đẹp, và tôi hy vọng tương lai sẽ còn tốt đẹp hơn nữa. Câu này lịch sự hơn những gì một người bạn sẽ nói. Sau khi ly hôn, cả hai không bao giờ nói xấu nhau trước công chúng. Càng nghĩ về điều này, tôi càng cảm thấy đây không chỉ là chuyện phiếm của người nổi tiếng. Trên thực tế, nó phản ánh quan điểm của nhiều người hiện đại về hôn nhân và tình yêu. Đặc biệt đối với những người trẻ làm việc chăm chỉ ở các thành phố lớn, liệu họ có thể ít nhiều nhìn thấy bóng dáng của mình trong đó không? Đầu tiên, đó là thức ăn nhanh của hôn nhân. Họ nhanh chóng tìm hiểu nhau, nhanh chóng yêu nhau, nhanh chóng kết hôn, nhanh chóng có con và nhanh chóng ly hôn. Có vẻ như mọi việc đều phải làm vội vã, gấp gáp để hoàn thành KPI của cuộc sống. Khi bạn đến một độ tuổi nhất định, bạn phải kết hôn, và khi kết hôn, bạn phải sinh con. Còn việc hai người có thực sự phù hợp với nhau hay không và có thực sự quyết định sẽ gắn bó suốt đời với nhau hay không thì có vẻ không quan trọng lắm. Đầu tiên hãy lên xe buýt và xuống xe nếu không được. Tâm lý này khiến hôn nhân ngày càng bất ổn. Thứ hai, kỳ vọng về hôn nhân đã thay đổi. Trước đây, khi kết hôn, mọi người tập trung vào việc sống chung cùng nhau vượt qua những sóng gió của cuộc đời. Ngày nay, nhiều người, đặc biệt là những phụ nữ độc lập về tài chính, không còn cần phải dựa vào hôn nhân để có được cảm giác an toàn và bảo đảm về vật chất. Họ có thể sống tốt khi tự lập, thậm chí còn tốt hơn nhiều người đàn ông. Vậy tại sao họ vẫn kết hôn? Những gì họ muốn là giá trị cảm xúc, sự cộng hưởng về mặt tinh thần và sự kết hợp mạnh mẽ của 1+1 dấu lớn 2. Nếu bạn cảm thấy mệt mỏi,
kiệt sức và không thể cảm thấy hạnh phúc và phát triển trong hôn nhân, tại sao không rời đi? Giống như Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy cũng xuất thân từ một gia đình giàu có và không cần phải kết hôn với một gia đình như vậy, điều cô ấy cần là một người bạn tâm giao có thể theo kịp cô ấy và thậm chí dẫn dắt cô ấy. Hiển nhiên, Phùng Thiệu Phong có thể không phải là người như vậy. Khi một người phụ nữ có thể tự nuôi sống bản thân, điều cô ấy cần ở một người đàn ông không còn là nhà cửa, xe cộ nữa, mà là sự thấu hiểu và tôn trọng. Nhiều người đàn ông vẫn chưa hiểu được điều này. Thứ ba, đó là việc xóa bỏ định kiến về ly hôn. Trước đây, ly hôn là một điều rất đáng xấu hổ, đặc biệt là đối với phụ nữ. Có vẻ như nếu bạn ly hôn, cuộc sống của bạn sẽ thất bại. Nhưng hiện nay, ngày càng nhiều người cảm thấy rằng ly hôn chỉ là sự lựa chọn cá nhân và không liên quan gì đến việc có thất bại hay không. Một cuộc hôn nhân không hạnh phúc chính là sự thất bại thực sự trong cuộc sống. Cần phải có sự khôn ngoan và lòng dũng cảm để ngăn chặn mất mát kịp thời, dũng cảm rời xa một người không phù hợp với mình và theo đuổi một cuộc sống mới. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, mọi người càng ủng hộ và chúc phúc cho cô hơn, cho rằng cô sống hết mình và trở nên ngầu hơn. Sự thay đổi trong dư luận này cũng giúp nhiều người đang phải vật lộn trong cuộc hôn nhân không hạnh phúc có thêm can đảm để thoát ra. Vì vậy, mặc dù cuộc ly hôn của họ khiến nhiều người cảm thấy tiếc nuối, nhưng xét theo góc độ khác, có lẽ đó không phải là điều xấu. Điều này cho chúng ta thấy rằng hôn nhân không phải là mục đích cuối cùng của cuộc sống và hạnh phúc không chỉ có một khuôn mẫu duy nhất. Mọi người đều có quyền lựa chọn lối sống của riêng mình, dù là kết hôn hay ly hôn, quyền đó cần được tôn trọng.